น้อยฝันlời
chia phong ngã đó. Con ơi mẹ hát câu thơ tâm mà tình, hương quê dịu mà trong lành, nuôi con mời biệt ở công lao sinh ở thành. Đây, công cha như nỗi thái sơn, nghĩa mẹ như nước ở trong nguồn. Đấy, đi lên cầu thang đi. Chậm thôi. Tự do và không cùng nô lệ, cho bao thế hệ được sống nên người, được cuộc sống đẹp tươi, công ơn trời biển. Tiếng vọng đúng đưa mang theo lời của mẹ, con ơi con ngủ nhẹ ngủ ngon lành, núi hồng mình xanh cao sông Lam hoa rào rạt, em như tiếng hát của mẹ trong lành, hãy nhớ lấy nghe con công ơn.
cái vạc
chẳng tin thì ông đi đôi mẹ con nhà nó còn ngồi đây menu.
ru còn được nâng cao bằng những làn điệu dân ca khắp các vùng quê xứ Nghệ. Lúc này, lời ca không còn là những câu ca dao lục bát nữa, mà trở nên phong phú hơn và âm điệu cũng hoàn chỉnh hơn bởi những làn điệu ví và dặm. Lời ru trong dân ca ví dặm có âm điệu thủ thỉ, dễ đi vào lòng người. Sao cho tỏ mặt anh hùng nước Nam. Không biết từ bao giờ những khúc hát ru đã ăn sâu vào tiềm thức của mỗi người dân Việt Nam chúng ta, bất cứ ở đâu và bất kỳ lúc nào. Và cũng chẳng ai bảo ai, những người phụ nữ luôn cất lên những tiếng ẩu ơ để đưa con, đưa cháu mình đi sâu vào giấc ngủ bình yên. Hẳn mỗi đứa bé mới lọt lòng là người xứ Nghệ cũng đều sẽ được nghe những làn điệu hát ru và những câu dân ca đầy yêu thương, vừa nhẹ nhàng nhưng lại vừa sâu lắng. Những câu dân ca tuy giản dị nhưng không chỉ lột tả được vẻ đẹp của tình mẫu tử mà còn chất chứa trong đó nỗi vất vả của người mẹ khi sinh con ra và nuôi dạy con khôn lớn. Yeah.
đứa con.